Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Philippines là nơi được mệnh danh là vùng đất nghiêng đảo, diện tích tương đương Việt Nam nhưng có trên 7.000 hòn đảo lớn nhỏ. Với đường lãnh thổ luôn giáp với biển, đến đây bạn sẽ được chiêu đãi món đặc sản siêu bão cực lớn mỗi năm. Chưa hết, nếu bạn cảm thấy mệt mỏi, hãy để những chú trang béo tròn massage cho bạn, hay ngâm mình trong những vại nước đang được nấu sôi. Đến với Philippines, bạn sẽ có cơ hội khám phá rất nhiều điều điên rồ mà bạn chẳng thể nào tin nổi. Những buổi lễ đập nát siêu xe khiến mọi người phải tiếc nuối không nói nên lời. Để biết thêm về những điều cực kỳ sốc ở Philippines, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá Thế giới sốc nặng 15 điều điên rồ chỉ có ở Philippines nhé. 15. Massage tranh. Massage là cách phổ biến để giúp con người cảm thấy thoải mái hơn sau một ngày làm việc căng thẳng, mệt mỏi. Tại Việt Nam, bạn dễ dàng tìm thấy rất nhiều địa điểm massage, nhiều nơi còn có các dàn hot girl sẵn sàng chào đón anh em nhiệt tình. Tuy nhiên, việc dùng những con trang khổng lồ để massage chắc có lẽ chỉ có ở mỗi Philippines. Dịch vụ này được thực hiện dành riêng cho du khách tại sở thú thành phố Cebu. Các nhân viên đặc biệt này là những con trang miếng điện nặng khoảng 250 kg. Chúng được đặt lên người các hành khách và bắt đầu massage bằng cách trườn bò trên đó. Các du khách tham gia bắt buộc phải giữ im lặng để không làm kích động đến những nhân viên to xác này. Và để đảm bảo hơn, chúng còn được các nhân viên phụ trách cho đánh chén khoảng chục con gà trước khi làm việc. 14. Phá hủy siêu xe. Nếu bạn muốn xem các thử thách phá bỏ những chiếc siêu xe thì hãy đến ngay với xứ sở nghiêng đảo này. Philippines là một trong các nước rất khắt khe trong việc chống phá các đội buôn lậu. Họ thẳng tay đưa ra các điều luật để ngăn cấm các hành vi không chính thống ấy, và cách xử lý của họ chính là tiêu hủy toàn bộ các mặt hàng buôn lậu. Chính quyền nước này từng gây xôn xao khi cho các xe chuyên dụng giẫm bè vài chục chiếc siêu xe có giá hàng chục tỷ đồng. Đây là những chiếc xe được nhập lậu và bị hải quan nước này thu giữ. Trong đó có những cái tên quen thuộc như Mercedes, McLaren, Bentley, Porsche. Nhiều người từng thắc mắc tại sao chính phủ Philippines không bán đấu giá số xe này và sử dụng số tiền thu được vào các hoạt động xã hội thay vì tiêu hủy. Tuy nhiên, Cục Hải quan Philippines cho rằng cần phải có biện pháp cứng rắn để ngăn chặn và gửi một thông điệp mạnh mẽ đến những kẻ buôn lậu. Một cách làm đầy cứng rắn, nhưng nhìn các xe bị phá hủy như thế này thì có phần hơi tí đúng không các bạn? 13. Tamilok. Nếu bạn là một người sợ sâu, tôi cá là các bạn sẽ chạy mất dép khi thấy món ăn này. Thậm chí là nó cũng khiến nhiều kẻ gan dạ một phen khiếp vía. Tamilok là một loại sâu gỗ, chúng có phần thân nhẵn nhụi, chiều dài lên đến 50 cm. Nó thường sống trong các thân gỗ mục nát hoặc phần thân cây đước chìm dưới nước. Tamilok được người dân Philippines xem như một đặc sản của núi rừng Ban Tặng. Chúng được bày bán tại những quầy hàng rong trên đường phố. Nếu muốn thử thách lòng can đảm, du khách có thể chọn ăn sống trực tiếp ngay khi Tamilok vừa được lấy ra khỏi thân cây, hoặc nhờ người phục vụ sơ chế và chế biến nó theo kiểu ceviche, một kiểu gọi của người Philippines. Nếu sơ độ kinh dị, có lẽ đuông dừa không có tuổi để đỏ lại Tamilok các bạn à. 12. Etat. Nếu bạn cảm thấy món Tamilok chưa là gì, thì hãy thử ngay món ăn được mệnh danh là quốc hồn quốc túy của Philippines này xem. Etat là một món thịt heo của quốc đảo. Thịt được xông khói, sau khi lên me và chuyển sang màu xanh thì có thể dùng được. Nó thường được dùng để tặng trong các dịp đặc biệt như đám cưới, sinh nhật. Thế nhưng điều đặc biệt của món ăn này chính là những con giòi còn đang bò lút nhút trong miếng thịt. Không biết làm cách nào mà người dân có thể can đảm để cắn miếng thịt đầy giòi thế kia. Thậm chí họ còn chia sẻ rằng hương vị của giòi đã tạo nên sự khác biệt cho miếng thịt. Khi ăn sẽ có vị hơi béo và chua khá độc đáo. Đặc biệt với người dân địa phương, etat càng để lâu lại càng ngon. Bạn nào dám tự tin mình ăn cả Tamilok và etat thì điểm danh ngay xuống bên dưới. Mình dẫn bạn đi ngay và luôn. 11. La Basin. Không giống như hầu hết các thác nước với sự nguy hiểm khi đến gần, chân thác nước La Basin lại được nhiều người yêu thích đến vui chơi, thư giãn và thưởng thức các món ăn nổi tiếng. Đây có thể xem là kiểu nhà hàng độc lạ nhất trên thế giới. Đích thực là một nơi mà thực khách có thể hòa mình vào thiên nhiên theo đúng nghĩa. Trước khi bước vào bàn ăn, bạn có thể cởi bỏ những đôi giày của mình sang một bên, mà thay vào đó là để đôi chân trần ngâm xuống dòng nước mát lạnh bên dưới, thả lỏng và thư giãn một cách thoải mái nhất. Các món ăn cũng được trang trí và đựng trong chiếc nia có lá chuối lót, mang lại một vẻ thanh tịnh cho nhà hàng. 10. Tắm vạc dầu.
cảnh tượng một du khách đang tắm nước nóng Kawa ở Antique có thể sẽ khiến một vài người thấy kinh hãi khi mới nhìn vào, trông có vẻ như họ đang bị nấu chín để làm vật tế. Nhưng đừng lo, họ không hề bị cháy hay bị bỏng gì cả. Mặc dù đúng là bồn tắm Kawa có lửa đun bên dưới, nhưng sẽ không gây nguy hiểm. Tuy kỳ lạ, nhưng đây là một trong những hoạt động hút khách nhất tại Philippines. Khi nước trong vạc nóng lên đến nhiệt độ mong muốn, nhân viên sẽ thêm các loại thảo mộc, lá thơm và hoa vào. Nhờ đó, hơi nước tỏa ra một mùi hương dịu nhẹ. Hương thơm này sẽ giúp bạn thoải mái hơn sau một ngày mệt mỏi. Trải nghiệm này cực kỳ thích hợp với những người đang cảm thấy stress. Bên cạnh đó, đôi khi nhân viên sẽ thêm các loại thảo mộc địa phương vào nước để tăng hiệu quả chữa bệnh. Các loại thảo mộc này sẽ giúp bạn loại bỏ độc tố ra khỏi cơ thể. Một công đôi chuyện nhỉ? 9. Cấm buôn chuyện. Bạn đã bao giờ vướng phải những tin đồn oái âm từ các nhân vật mang tên bà hàng xóm chưa? Chia sẻ cho mọi người câu chuyện của bạn thế nào nhé! Qua miệng những nhân vật này, cuộc sống của bạn sẽ vô cùng ly kỳ, đặc sắc mà bạn chẳng bao giờ nghĩ đến được. Ở Philippines cũng vậy, những người dân ở đây cũng thường tò mò, để ý về những người xung quanh. Để ngăn chặn hành vi buôn dưa của mấy bà hàng xóm, chặt đứt mọi nguồn cơn của tin đồn sai lệch, thị trấn Binalonan ở Philippines đã ra hàng chính sách cấm tiệt các hành vi buôn chuyện. Thị trưởng của thị trấn cho rằng điều này giúp tránh gây lãng phí thời gian khi làm việc, cũng như giữ cho thị trấn yên ổn và nâng cao chất lượng cuộc sống. 8. Tù nhân Philippines. Có lẽ chẳng nơi nào như Philippines khi mà tù nhân cũng có thể trở thành top tìm kiếm trên mạng xã hội. Để giải tỏa những năng lượng tiêu cực của mỗi phạm nhân, một vị quản giáo tại trại giam ở Cebu đã cho rằng một đề xuất vô cùng thú vị, đó chính là nhảy múa. Video ghi lại khoảnh khắc các tù nhân nhảy bài Thriller, nhằm để tưởng nhớ vua nhạc pop Michael Jackson đã bất ngờ nổi đình đám vào năm 2007. Sau đó các video nhảy khác cũng được đăng lên và nhận được rất nhiều sự phản hồi tích cực của người xem. Mỗi video có thể đạt từ vài triệu đến vài chục triệu view, cao hơn cả nhiều ca sĩ nổi tiếng. Nếu ngày xưa có top trending thì có lẽ họ đã làm chủ ngôi vị này rất nhiều lần. 7. Đồi chocolate. Mặc dù có tên là ngọn đồi chocolate nhưng khi đến đây, du khách sẽ không tìm được mẫu chocolate nào đâu. Thực chất đây là một vùng đất kỳ lạ, có nhiều ngọn đồi kích thước to nhỏ khác nhau. Nhưng nếu đứng nhìn từ xa, mọi người sẽ tưởng lầm rằng các ngọn đồi có hình dạng đối xứng nhau, khiến những ai mới đến đây lần đầu đều tưởng rằng đây là cảnh quan nhân tạo. Vào mùa khô, khi lớp cỏ trên ngọn đồi khô đi, sẽ để lại một màu nâu tựa như chocolate, và từ đó cái tên đồi chocolate cũng ra đời. Người dân bản địa còn xem những ngọn đồi chocolate giống như những cặp nhũ hoa của người con gái tuổi đôi mươi, can tràn nhựa sống. Vì lẽ đó, nếu bạn cũng đừng ngạc nhiên nếu nghe thấy người dân địa phương gọi chúng bằng một cái tên khác, cánh đồng nhũ hoa. Ngoài vẻ đẹp hoang sơ, độc đáo, đồi chocolate còn chứa đựng những huyền thoại bí ẩn về sự hình thành các ngọn đồi, được truyền lại qua các câu chuyện xưa, như đây là bãi chiến trường của hai người khổng lồ, giọt nước mắt của một chàng trai khổng lồ. 6. Cá salmon. Một con cá biển dân chơi đã vô tình bị lọt lưới của một ngư dân Philippines. Khi bắt lên, người ta vô cùng ngạc nhiên khi trên người nó có rất nhiều hình xăm. Trước mắt họ là những hình xăm vô cùng nghệ thuật với những hình ảnh tấm khiên, hoa văn và con chữ. Có lẽ anh đại biển khơi là đây. Không biết ở dưới đó thì nó đi xăm ở đâu nhỉ? 5. Sinh vật kỳ lạ. Chẳng biết có phải vì địa hình nghiêng đảo của mình hay không mà Philippines là một trong những nơi có nhiều sinh vật độc lạ nhất trên thế giới. Nếu xen lẫn vào nhau, có lẽ loài cua tím của Philippines vẫn còn nổi bật bật trước các đối thủ khác. Không khoác lên mình chiếc áo màu tím thủy chung mà nó còn highlight thêm đôi càng màu đỏ, trông rất chất chơi. Không giống các loài thằn lằn khác, thằn lằn ở Philippines không chỉ leo cây mà còn có khả năng bay tuyệt vời. Chỉ trong một bước nhảy, thằn lằn bay có thể bay tới 30 m và khi nó bật chế độ tàng hình thì khó mà ai có thể nhìn thấy nó được. Một loài động vật cũng phải kể đến chính là loài dơi mũi ống của Philippines. Loài dơi này được phát hiện vào năm 2009 và nhanh chóng trở thành một hiện tượng nhờ có ngoại hình giống hệt nhân vật Yoda trong loạt phim Star Wars. Vì thế đôi khi chúng được gọi là dơi Yoda. 4. Vulcan Point. Vulcan Point là một hòn đảo có địa thế kỳ lạ nhất thế giới. Đảo nằm trong đảo. Nó là hòn đảo bậc thứ 3 của đảo lớn Luzon. Hòn đảo này được phát hiện vào năm 2012 sau vô số giờ đồng hồ xăm so hình ảnh trên bản đồ trực tuyến Google Earth bởi Ken Jennings, 42 tuổi, đến từ Mỹ.
Đây là một hòn đảo cực kỳ bé, chỉ có diện tích tầm 200 m², giống như nắm đất trồi lên giữa mặt hồ. Có lẽ vì vậy mà nó mới được đặt tên là Vulcan Point, điểm Vulcan. 3. Siêu bão. Nằm trong vùng biển nước ấm rộng lớn ở rìa phía tây của Thái Bình Dương, Philippines là quốc gia hứng chịu nhiều cơn bão nhiệt đới nhất trên thế giới. Mỗi năm, Philippines phải hứng chịu trung bình 20 cơn bão. Tại Việt Nam, mỗi mùa mưa bão kéo về, ta có thể thấy được sự mất mát của từng hộ dân nơi khúc ruột miền Trung. Tuy nhiên, đó là chưa thấm gì với Philippines. Bởi lẽ những cơn bão đó đã càn quét qua Philippines trước khi suy yếu và đến Việt Nam. Tại quốc đảo, chỉ một cơn bão đi qua, một ngôi làng có thể biến mất trong phút chốc. Người dân phải mất cả một thời gian dài để có thể phục dựng lại. Năm 2013, bão Haiyan, cơn bão mạnh nhất từng đổ bộ vào đất liền ở Philippines, đã khiến hơn 7.300 người thiệt mạng hay mất tích, một con số quá khủng khiếp. 2. Barrowman. Nếu đã nói đến Philippines mà không biết về Barrowman thì có lẽ là bạn chưa đến đất nước này bao giờ. Barrowman là một món quà lưu niệm phổ biến trong các cửa hàng quà tặng, được xác định là một phần văn hóa và nghệ thuật Philippines. Tượng thường bao gồm một tượng nam thô được tạc bằng gỗ, một phần được giấu bên trong thùng gỗ tròn. Việc vô tình nhắc cái thùng kia lên có lẽ sẽ khiến bạn giật mình và phì cười đấy. 1. Gái xinh. Trong vài năm trở lại đây, Philippines trở thành đối thủ đáng gờm khi liên tục có người đẹp góng mặt sau trong các cuộc thi nhan sắc. Đất nước này được biết đến là cường quốc hoa hậu đứng thứ 3 trên thế giới, với những gương mặt đình đám như Hoa hậu Thế giới 2013 Megan Young, Hoa hậu Hoàng vũ 2015 Pia Wurtzbach. Ở nơi đây, ngành công nghiệp nổi tiếng nhất chính là đào tạo hoa hậu, những ứng cử viên số 1 cho ngôi vị cao nhất các cuộc thi nhan sắc lớn nhất hành tinh. Nếu so sánh, Việt Nam chúng ta còn thua xa đất nước nghiêng đảo này. Khi trên chiến trường nhan sắc, số lần người đẹp Việt lọt top 5 đã rất hiếm hoi, trong khi nước bạn thì liên tục đăng quang ngôi hoa hậu. Bạn thấy điều gì ở Philippines gây sốc với bạn nhất? Chia sẻ xuống phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!